Một kiếm ba chiều, diệt địch trong chớp mắt. Đứng giữa gươm đao, thể hiện phong lưu. Bạn đi. Ta đã tỉnh. Ngươi thật nhạt nhẽo. Có việc để làm rồi. Chiến đấu vì thần tộc. Liệu của ngươi. Kẻ nào dám xâm phạm Đông Ngô? Chú ý giọng điệu của ngươi. Ra trận nói chuyện nào. Ngươi biết làm thơ. Ngươi thiếu tự tin. Biển máu thật đẹp. Chiến đấu. Thịt của ta đâu rồi? Dị ma tộc chạm về. Máu của ta nhuộm đỏ mặt đất. Ai dám gọi ta? Ta rất giỏi đánh nhau.